Xin chào các bạn, hôm nay Maggie sẽ chia sẻ một chủ đề mà không phải về thời trang hay là làm đẹp, mà là một cái chủ đề khá là triết học một chút xíu, đó là cách làm thế nào để có thể giúp bạn xuất bản quyển sách đầu tiên. Theo dõi cùng Maggie nhé. Hôm nay Maggie chia sẻ với các bạn không mang tính chất là hướng dẫn mà nhiều hơn là về phần chia sẻ, bởi vì bản thân của Maggie khi mà xuất bản được quyển sách đầu tiên thì đó là một cái sự rất là may mắn. Thì hôm nay Maggie muốn chia sẻ với các bạn cái kinh nghiệm làm sao để chúng ta có thể xuất bản được quyển sách đầu tiên. Thì thường xuất bản một quyển sách á, Maggie chia nó làm 3 phần. Phần thứ nhất là phần quan trọng nhất, đó chính là nội dung quyển sách. Phần thứ hai đó chính là phần làm sao quyển sách của bạn được xuất bản. Và phần thứ ba là làm sao quyển sách của bạn bán được. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào phần thứ nhất, làm sao để viết được. Để viết được một quyển sách thì đầu tiên chúng ta cần phải xác định được mục tiêu. Quyển sách của bạn là viết vào thể loại gì? Như sách của Maggie là về tản văn, truyện ngắn. Thì đối với cái thể loại đó chúng ta cần bao nhiêu trang? Thực ra đôi khi chúng ta cứ viết và nghĩ là cái nguồn năng lượng viết của mình rất dồi dào, nhưng mà nếu không đặt ra một cái mục tiêu á, thì chúng ta sẽ không biết là điểm dừng của mình ở đâu. Bản thân của Maggie khi mà viết thì Maggie sẽ đặt ra mục tiêu là mình cần 20.000 chữ, bởi vì 20.000 chữ là số chữ tối thiểu mà nhà xuất bản cần cho cái bản thảo của bạn. Nên cái thứ nhất, bạn cần phải xác định được mục tiêu, bạn cần phải viết được bao nhiêu chữ và bạn cần phải viết theo cái thể loại nào, nên chọn ra cho từng thể loại nhất định trong quyển sách của mình. Đó là phần thứ nhất. Phần thứ hai đó là việc tạo động lực, tại vì viết là một cái nỗ lực cá nhân và đòi hỏi bạn phải kiên trì, và đôi khi trong quá trình viết bạn sẽ cảm thấy là không biết mình đang đi đâu. Nên một cái tip mà Maggie muốn chia sẻ với các bạn chính là chọn một cái người đồng hành để người đó có thể tạo động lực cho mình. Có thể là một cái người mình rất là tin tưởng, hoặc là một cái người rất là truyền cảm hứng và thật sự họ quan tâm tới mình. Thì một khi mình chia sẻ với họ mục tiêu của mình, họ sẽ giúp cho mình là nhắc lại cho mình nhớ mục tiêu trong việc viết lách của mình là gì và tạo thêm động lực cho mình. Thì trong cái quá trình mà mình viết, thường Maggie viết một quyển sách chắc tốn khoảng 1 năm tới 18 tháng. Thì trong quá trình đó, cái người mà tạo động lực cho Maggie nhắc nhở rất là thường xuyên là cần phải viết, đã viết được bao nhiêu lâu rồi. Thì có như vậy mới giúp cho Maggie hình thành được cái số lượng chữ và bản thảo mà Maggie đã viết trong quyển sách đầu tiên. Nên cái yếu tố thứ hai là bạn chọn một cái người hoặc vài người mà mình tin tưởng để họ có thể cùng mình đi trên cái con đường viết lách này. Phần thứ ba mình nghĩ đó là các bạn nên đặt ra những cái khoảng mốc thời gian cụ thể để hoàn thành công việc của mình. Bởi vì nếu mà chúng ta cứ nghĩ rằng là mình cứ viết tới đâu hay tới đó thì chắc chắn là nó cũng không tới đâu tới đó hết á. Nên Maggie nghĩ là có thể là bạn đặt những cái chỉ tiêu hàng năm hoặc là mỗi nửa năm, khoảng thí dụ như là trong 20.000 chữ đó thì mỗi tháng mình cần phải hoàn thành bao nhiêu chữ, rồi mỗi 6 tháng mình sẽ hoàn thành bao nhiêu chương, bao nhiêu chữ, và mình xem lại chương chữ đó và biên tập lại từng phần mà mình viết ra, để cho tới khi mà cái thời gian của mình hoàn thành đó, nội dung của từng phần nó đã được biên tập và chỉnh sửa hoàn chỉnh. Thì cái thời gian là cái chắc chắn các bạn cần phải đặt ra nếu các bạn muốn hoàn thành. Và cái thứ tư mà Maggie nghĩ là các bạn cũng có thể xem xét, đó là nghĩ ra cái nội dung tóm tắt khoảng từ 3 đến 5 câu cho cái tác phẩm hoặc là quyển sách của mình viết ra. Ví dụ nếu các bạn được hỏi là bạn đang viết gì, thì bạn phải lập tức trả lời được ngay là tôi đang viết A, B, C. Ví dụ như đối với Maggie, quyển sách đầu tiên thì Maggie luôn biết là mình đang viết về phụ nữ ở thành thị, với cái cuộc sống của những phụ nữ từ tầm 28 tới 30 và cái phong cách sống của họ tại những cái đô thị lớn. Thì một khi bạn xác định được là cái nội dung chính cho quyển sách của bạn là gì, thì trong quá trình bạn viết, tại vì nó kéo rất là dài từ 1 năm tới 18 tháng, đôi khi bạn sẽ bị đi lạc. Thì cái việc mà đưa ra cái nội dung tóm tắt quyển sách đó sẽ giúp cho bạn đi theo một cái hướng sườn nhất định, bạn sẽ không bị lạc. Và cái việc đưa ra nội dung chính này cũng sẽ giúp ích cho các bạn trong cái phần 2 là phần biên tập và xuất bản sách. Chúng ta sẽ đến với phần 2, làm sao để xuất bản quyển sách. Những cái kinh nghiệm mà Maggie chia sẻ với các bạn dựa trên kinh nghiệm của một người viết nghiệp dư, nên các bạn đừng nghĩ là cái việc xuất bản sách nào rất là khó khăn. Thì sau khi mà Maggie hoàn thành quyển sách của mình, Maggie đã biên tập lại dựa trên những cái yêu cầu, ví dụ như là số lượng chữ nè, biên tập chỉnh sửa cái nội dung rất là cụ thể nè, đưa ra những cái tóm tắt, những cái đoạn giới thiệu về tác giả, những đoạn tóm tắt. Thì khi mà Maggie gửi cái bản thảo như vậy đến với nhà xuất bản thì họ cảm thấy là mình thật sự tâm huyết với cái tác phẩm của mình và mình rất là chỉnh chu trong tác phẩm của mình tôn trọng mình và mình cũng tôn trọng cái người biên tập bên nhà xuất bản đó. Thì cái đầu tiên là bạn phải hoàn thiện cái bản thảo của mình một cách chuyên nghiệp nhất. Đó là cái phần ít nhất bạn có thể làm. Cái phần thứ hai là làm sao để mà liên hệ với cái nhà xuất bản nếu bạn không có mối quan hệ. Thì thật sự Maggie trước khi xuất bản Maggie không hề có bất kỳ một cái mối quan hệ với bất kỳ một nhà xuất bản nào hết, không biết ai hết. Thì cái Maggie làm là bởi vì mình hay viết tản văn nên mình sẽ lựa chọn những nhà xuất bản phù hợp với cái thể loại mà mình đang viết và phù hợp với cái đối tượng mà mình đang hướng tới. Thì khi mình chọn được những nhà xuất bản đó thì mình cứ chủ động liên hệ. Mỗi cái quyển sách bạn mua về của cái nhà xuất bản đó sẽ có cái thông tin để bạn liên hệ với bên ban biên tập.
để họ xem xét lại bản thảo của bạn. Bạn cứ gửi càng nhiều càng tốt, không có vấn đề gì cả. Và một cái mà Maggie cũng muốn chia sẻ các bạn là đừng cảm thấy là bị thất vọng hay là cảm thấy mình đã thất bại rồi nếu mà các bạn nhận được sự từ chối. Tại vì thực ra bản thảo của Maggie đã bị từ chối 2-3 lần của nhiều cái nhà xuất bản, nhưng mà mình vẫn tiếp tục mình xem lại cái bản thảo của mình, chỉnh sửa lại cho hoàn chỉnh để cái bản thảo đó khi mà gửi tới các nhà xuất bản khác họ cảm thấy hài lòng hơn. Thì Maggie đã gửi khoảng từ 6 tới 8 nhà xuất bản, và có những người họ đơn giản là không trả lời, hoặc là có những người họ trả lời và nói là bản thảo của mình không phù hợp, hoặc là có những người họ sẽ tư vấn thêm cho mình là nên viết như thế nào. Thì cuối cùng cũng có một nhà xuất bản cảm thấy là cái văn phong và cái cách viết của mình phù hợp với cái đối tượng của họ. Nên để xuất bản quyển sách, cái thứ nhất bạn phải cứ hoàn thiện thật là hoàn chỉnh cái bản thảo của mình một cách chuyên nghiệp nhất. Thứ hai, bạn cứ gửi cho tất cả các nhà xuất bản mà bạn nghĩ là quyển sách của mình phù hợp. Và cái thứ ba là giữ vững tinh thần của mình, đừng bị những cái lời từ chối làm cho bạn cảm thấy là nản lòng, cứ cố gắng. Ok, tới phần thứ ba này có nghĩa là bạn đã thành công rồi, bạn đã hoàn thành được quyển sách rồi, bạn đã được xuất bản, chúc mừng bạn. Tuy nhiên ai viết sách thì cũng muốn là sách của mình được nhiều người biết đến, đúng không ạ? Và cũng muốn được là mình kiếm được một chút tiền nhuận bút từ quyển sách đó. Thì thật ra đối với những cái tác giả mới á, niềm vui chính là người ta biết đến mình. Tuy nhiên đối với những tác giả mới thì thật ra nhà xuất bản cũng sẽ không quá chú trọng nếu thật sự tác phẩm của bạn không thật sự là một cái gì đó rất đặc biệt. Nên thường thì các nhà xuất bản sẽ viết vài bài báo, 1-2 bài báo, giới thiệu lên một vài cái tạp chí, rồi quảng cáo chính trên kênh Facebook. Còn lại thường các nhà xuất bản, các tác giả các bạn sẽ chủ động để quảng cáo và đưa cái sách của mình đến với mọi người. Thì Maggie có một cái lời khuyên là mình không cần đợi đến cái lúc mà sách mình xuất bản mình mới bắt đầu chuẩn bị cái lượng độc giả theo dõi mình. Nhưng bản thân Maggie ngay từ cái thời điểm mà Maggie viết á, thì đã hình thành nên một cái Facebook fanpage, và tới thời điểm mà sách của mình được xuất bản thì cái lượng follow của mình trên fanpage sẽ là khoảng 15.000 người rồi. Thì khi mà quyển sách của mình may mắn được xuất bản ra thì cộng với cái lượng follow của mình trên Facebook thì cái lượng sách được tiêu thụ với một cái tốc độ rất là